đọc lại cái bài đấy tôi nghe không thầy? Sao bữa tự nhiên quên ngang vậy? Đông đọc lại đây, đầu vô là gì? Cái gì đâu mà đọc hoài không vô. Với mồ đó. Quên rồi. Đó, ông nội vô vậy mà không nhớ rồi hồi cái giờ đi mở cái mã người ta sao không nhớ nội. Có lúc quên, có lúc không. Sao tự nhiên mà lúc trên nhà bà Năm đọc go go vậy? Ừ. Nắm xương tàn. Mới vô sao tự nhiên qua luôn vậy đó hả? Ừ. Đi viết rồi làm mệt mỏi lắm rồi. Vậy sao nhớ được nội? Ví dụ ông chỉ tôi câu đầu là tôi nói ông nhớ ông vô luôn nguyên bài. Còn ông không nhớ câu đầu nữa là sao tôi nhắc? Ừ. Vậy mà bữa trên nhà bà Năm đọc go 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 go. Ừ, nó có cơn. Ông cũng như hai mướp vậy đó, lúc ẩn lúc hiện, có người này vô người kia ra sao? Mướp đó ông cũng nói vậy đó, ông nói lúc này lúc khác à. Có lúc thì ông nói mười mấy tuổi à, có lúc thì ông nói chuyện với ông già vậy. Ừ. Mấy cái lúc nào mà ông già vô ổng là lúc đó hỏi ông không nói chuyện đâu. Công nhận cái bà đó nó chỉ cái bài cúng hay ghê nè. Cái bài này hơi bút rồi. Mà nó quá ông khách đó, bà chỉ cho mình cúng đó. Ừ. Ngày qua cúng xong là khách đông vậy. Bà kêu cúng mùng 2 với mùng 10. Bà nói tháng nào cũng cúng vậy là người ta phò hộ cho mình bán được. Tự nhiên 3-4 bữa liên tục không có khách luôn. Cái ngày hôm qua bà chỉ cúng ngày hôm qua đông thì bữa nay cũng đông nữa đó. Ừ. Bà nói đừng có cúng bánh kẹo, mua dĩa mãng cầu với bông hoa với đèn cày đèn cặp, 3 chung rượu 3 chung trà. Bà nói bài ở bên hông chỗ cổng đi vô của mình á, bắt đầu giái là ông bà cô bác khuất mặt khuất mày đó, con bán buôn đây vậy đó, có ẩn khuất gì ông bà lôi đi chỗ khác giùm con, cho khách vô đông mua mai bán đất vậy đó. Đây Phúc Toàn ơi, đi ra nay thằng nó chơi Phúc Toàn ơi cướp gì vậy? Bữa nào đi, bữa nào không sớm sớm á. Què chạy vô đó đâu có nhiều đâu cha. Không nói là mình gì liền. Cẩm làm gì, sắp sửa 49 ngày tới rồi. Mới 21 mà. Bữa nào đi, bữa nay mệt quá ngủ đi ông nội ơi. Tối ngày không thăm người này người kia hoài cho tốn tiền. Có tiền rồi sợ một cái gì. Có tiền thì sợ một kêu mua đồ không chịu mua, bây giờ còn thiếu cái chân nước nè, cái tay nải nè, nhị chuỗi nè, không chịu mua để có tiền để có tiền cho nó bốc hơi chơi.
Tôi về đẳng nha, cho ông ngủ đi. Rồi bữa nào rảnh rảnh này ông điện như tôi lại. Dạ. Nay chở anh hai đi quán đồng quê một bữa. Nói lén hoài, nói gì nó nói lớn lên đi. Nhiêu tiền anh tính luôn đi. 15. Quay hết lên thành luôn hả? Gì làm đúng không? Em trả một hơi bao giờ đủ. Hồi nãy anh hai nằm nói chuyện với ai à? Hồi nãy anh hai nằm ở trong miễu anh hai nói chuyện với ai à? Hồi nãy anh hai nằm ở trong miễu em nghe nói chuyện với ai à? Quên rồi. Quên hả? Trời ơi, nói đã quên trời. Ở trên mạng á, mấy cái anh chị người ta hỏi hai mướt á, là hai mướt có ước mơ gì không? Có ước mơ gì không? Không biết hả? Anh hai nói đi, bữa nay có hai anh em mình à, nói đi đặng người ta biết ta giải quyết luôn. Thí dụ cái gì người ta giúp được thì người ta giúp cho anh hai. Anh hai có ước mơ gì không? Không lẽ không có ước mơ gì? Mình phải có chứ. Hả? Anh hai có ước mơ gì không? Không biết hả? Chết luôn. Bữa nay anh hai nói anh hai buồn là buồn vụ gì vậy? Dạ. Nãy anh hai nói anh hai buồn đó là buồn vụ gì? Dạ. Hồi nãy anh hai nói anh hai buồn đó là buồn cái gì? Không tiền của một phê hả? Không phải. Vậy chứ buồn vụ gì không? Không phải. Buồn vụ gì nói nghe. Nói nghe. Ừ. Anh buồn vụ gì nói nghe coi. Nãy anh nói với em anh buồn đó. Nói đã không chịu nói trời. Ta nói gì nói lớn lên đi, hai anh em muốn phê không nói chuyện gì hết đâu.
Nay có gì tâm sự không nói tôi nghe coi. Hai. Nay có gì tâm sự không nói nghe coi. Buồn gì? Hồi nãy anh nói anh buồn gì đó. Ừ. Anh nói anh buồn gì nói nghe coi. Hai mướt buồn gì? Dạ. Hai mướt buồn gì nói nghe coi. Chết rồi, cái gì cũng không biết hết trơn nội ơi. Hồi sáng giờ anh có uống cà phê chưa? Không, nay hỏi gì cũng không biết trơn ông. Cái gì ông cũng không biết trơn là tôi buồn lắm đó. Hai anh em uống cà phê, hỏi gì cũng không biết trơn. Quá trời buồn luôn. Bao Rồi. thì Bữa nay trong mình anh hai là ai vậy? Ông nào? Bữa nay trong mình anh hai là ông nào vậy? Hả? Ừ. Chị ba có bị bệnh gì tới chừng nào bà mới tỉnh? Chị ba, bà Tiết Lương á, bà bị bệnh gì tới chừng nào bà mới tỉnh lại? Bữa nay cái gì cũng không biết trơn trời, chát hoài trời. Bữa nay hỏi hai mướt gì hai mướt cũng không biết trơn, nó buồn thiệt á. Hỏi gì cũng không chịu nói chứ. Hồng mấy em gà nó bán cá đắt không anh hai? Dạ. Hồng mấy em gà nó bán cá đắt không? Hồng em của anh á. Mấy em gà nó bán cá anh thấy còn không? Hay là hết? Dẹp ngày nghỉ bắt cá. Đi bán bò. Nghỉ bán cá, nghỉ bán bò luôn hả? Rồi nó đi làm gì giờ? Nó không bán cá thì đi làm gì giờ? Không biết. Nghỉ bán cá, nghỉ bán bò luôn. Vậy là ở không luôn. Hồi sáng giờ anh hai có đi cắt cỏ không? Dạ. Cắt rồi hả? Là Hậu Phước nó cắt anh ôm vô hả? Hay là đẩy xe? Đẩy xe hả? Với nó cái đẩy xe. Đẩy xe vô. Lúc này không có giác nữa phải không?
Tới chừng nào hai mướt mới hết bệnh? Tới chừng nào hai mướt mới hết bệnh? Hai mướt á. Gì? Chắc tôi chết và không hết đâu tôi biết. Là vậy hoài luôn hả? Không phải. Ai mà tới số rồi là là anh không có tỉnh luôn. Tới số là đi. Tới số là đi. Ai cũng vậy, đâu phải có mình có hoài đâu. Giờ mà xe khổ chạy tới đụng bị xe đụng hoài. Vậy là giờ anh lớn tuổi lắm hả? Nhiêu tuổi? Trời ơi, ngày đó tuổi sống được. Trời ơi, già cả luôn tuổi chết mấy hầu. Trời ơi, chú thòn ơi, mấy con. Trời ơi, bệnh già cả lụm đổm mấy hầu. Giờ không lẽ anh vậy anh không tỉnh luôn? Không lẽ hai mướt không tỉnh luôn? Không lẽ hai mướt vậy hoài rồi tới chết luôn hả? Phải tỉnh chứ. Không tỉnh sao được? Không lẽ vậy hoài trời. Vậy hoài khổ lắm. Phải cho hai mướt tỉnh lại chứ mới gặp chị ba được. Nói chuyện khơi khơi hả? Đồng có. Tuấn Anh cái tay của anh không chịu cắt móng tay cho anh chứ anh dài sọc và ương. Sao cái móng tay anh dài quá không kêu Tuấn Anh nó cắt? Cười hoài luôn. Anh đói bụng chưa? Đói bụng không? Đói hả? Để em lên hỏi quán có gì ăn không? Alo. Khỏe không con? Dạ khỏe. Công việc bên đó sao rồi? Thì cũng vậy đó anh ơi.
Dạ có năm nay Tết đó là giống như mình không có cho quà người nghèo thôi. Quá trời. Biết không, bà xã mới mổ trong mất chảy không còn nha, phải không? Bà xã bị ung thư ngực á. Dạ. Mới mổ về 2 tuần nay xin nghỉ đâu đi làm sao. Dạ. Rồi đi mổ từ sau cái ngực bên trái á, vừa mới biết thôi. Rồi Dạ. ở dưới cái nách đó mà, ở dưới cái nách là nó phát triển từ 2-3 năm rồi mình không biết. Dạ. Rồi bây giờ mổ thì nó lấy ra hết trơn rồi. Cái da đó, cái da giờ bữa nay mình bị quá là bác sĩ đấy, bị tổn thương phải không? Giờ phải đi nằm bệnh viện ở oxy đó. Dạ. Cứ mổ ngày 2 lần, một lần 2 tiếng. Trời ơi, nó bận rộn. Ủa, đang ở nhà ấy hả? Đang ngồi uống cà phê với hai mướt. Hai bữa hả? Dạ. Tội nghiệp quá. Giờ thấy. Chào quý vị nhớ đăng ký kênh cho thầy Trần nhận giúp bạc. Thầy Trần cảm ơn quý vị rất nhiều.